Điều gì trên mái điện Kính Thiên đã khiến các nhà khảo cổ gọi đó là một công trình nghệ thuật mái nhà? Ở tập này, chúng ta sẽ đi sâu vào thân mái, phần có diện tích lớn nhất của bộ mái điện, nơi sắc hoàng lưu ly từng rực rỡ và bừng sáng dưới ánh nắng mặt trời. Và có lẽ, sau gần 600 năm, vẫn có biết bao người mong được một lần nhìn thấy lại ánh huy hoàng ấy. Hãy nhìn vào sơ đồ mà Viện Nghiên cứu Kinh Thành đã đưa ra. Ta có thể thấy trên thân mái điện có hai loại ngói chính, ngói ống thân mái và ngói cong. Ngói ống chân nằm ở phía trên, đóng vai trò ngói dương, nối tiếp từ hàng ngói câu đầu ở rìa mái, thân tròn, có dạng bán viên, mặt cắt ngang có dạng cong đều lòng máng, cấu tạo gồm 3 phần: đầu, thân và đuôi ngói. Còn ngói cong nằm phía dưới, đóng vai trò ngói âm, tiếp nối sau hàng ngói trích thủy ở rìa mái, có phần thân mỏng, hình chữ nhật, mặt cắt ngang, cong lòng máng. Trong nghệ thuật lợp ngói âm dương, ngói âm được lợp ngửa, lòng máng mở lên để dẫn nước mưa theo chiều mái. Ngói dương được lợp úp phía trên, che các khe tiếp giáp giữa hai hàng ngói âm. Cứ như vậy, từng hàng ngói âm và ngói dương nối tiếp nhau, tạo thành nhịp âm dương đều đặn trên toàn bộ thân mái. Nhưng ở đây có một điểm cần nói thận trọng, ngói thân rồng và ngói đuôi rồng cũng đóng vai trò ngói dương, được lợp ở vị trí tương đương như ngói ống trơn. Và trong các bản phục dựng điện Kính Thiên, gần như chúng ta chỉ nhìn thấy những hàng ngói rồng đặc trưng của Kính Thiên mà không thấy ngói ống trơn trên thân mái điện. Vậy vị trí tương quan giữa hai loại ngói này trên mái thật xưa kia là như thế nào? Bạn nào biết rõ hơn, hãy giúp tôi giải đáp dưới phần bình luận nhé. Nối tiếp viên ngói câu đầu có tạo hình đầu rồng ở phần rìa mái, thì trên thân mái, các viên ngói thân rồng và ngói đuôi rồng được ghép nối liên tiếp, kéo dài tới tận bờ nóc. Lưng ngói tiếp giáp phần đuôi thường có một vây, viên thứ hai phần lưng ngói có hai vây. Toàn bộ phần lưng được trang trí tạo vảy. Đuôi ngói được đắp thêm, đuôi ngắn và hơi cong. Với kỹ thuật thời Lê Sơ, các nghiên cứu về ngói lưu ly cho biết men có thể được phủ bằng cách dội men, quét men hoặc nhúng men. Ngói được nung ở nhiệt độ cao nên tạo ra độ cứng tốt, độ hút ẩm thấp, chịu được mưa nắng, đảm bảo cho độ bền của các công trình kiến trúc. Ngoài kỹ thuật dùng vữa cổ như đã nói ở tập trước để cố định các viên ngói lên hệ xà gồ, dùi, mè trên mái, thì các viên ngói dương được nối ghép với nhau qua các đuôi con tiện, ngói âm được đặt lên nhau ở những phần được chừa ra khâu trắng men. Phần tiếp giáp này được đắp thêm đất sét và được miết kỹ để kết dính hai phần lại với nhau. Ở những vị trí cần liên kết, người thợ miết vữa để cố định và khóa các mạch nối, giúp hạn chế nước mưa thấm xuống bên dưới. Nhưng các khe thoát nước vẫn phải được giữ thông, bởi nếu vữa làm nghẹt các khe này, nước có thể ứ lại và gây hư hại mái. Hiện nay chưa có tài liệu chính thức, nhưng có thể suy đoán khi lợp ngói vẫn cần lợp từ rìa mái lên bờ nóc, hai đầu hồi và sống mái được chuẩn bị trước giống như cách làm ở Tử Cấm Thành. Điều này khá hợp lý khi cần lợp các dải rồng hoàn chỉnh với viên ngói đuôi rồng kết thúc khác biệt. Ở tập tiếp theo, chúng ta sẽ rời phần thân mái rộng lớn để đi đến những đường nét và góc mái nơi bờ nóc, bờ dải, đầu hồi và các góc phút tưởng chừng chỉ là phần kết thúc của mái, nhưng lại chứa đựng những điểm nhấn tinh tế, góp phần làm cho toàn bộ mái điện Kính Thiên trở nên sống động. Và tôi là Khủng Long uống trà, người mong muốn làm sống dậy những giá trị. Cảm ơn các bạn đã xem video.